cái chỗ đốt nhang, chỗ để chỗ nào chị? Phải có người đón tiếp mình chứ. Có lát nữa mình đi quầy đó hết khu đó, nguyên khu. Sau khi đoàn của chúng tôi đến viếng cho các anh hùng liệt sĩ tại đền, rồi sau đó anh em xuống viếng được giờ và viếng các mộ anh hùng liệt sĩ tại
đoàn chúng tôi là rủ nhau trên đền thờ xong chúng tôi đến đây viếng cho mộ của anh hùng liệt sĩ Võ Thị Sáu và các anh hùng đã nằm ở nơi đây nha. Sau đó chúng tôi sẽ viếng các anh đồng đội như là cán bộ chiến sĩ của sư đoàn 19 đã anh Dũng Sinh trên Nhất Việt Nam. Đây có mã của chị anh hùng Võ Thị Sáu đây luôn á. Kìa, anh hùng Võ Thị Sáu kìa.
qua các thời kỳ bảo vệ với Tây Nam như thế nha. Bây giờ anh em đang lãnh đạo sư đoàn cùng phòng chỉ cùng đoàn thể các ban ngành đang đi tìm mộ các anh. Trong năm nay thì mộ của các anh rất đẹp, không phải như mấy năm trước được sửa sang lại rất đẹp rồi. Bây giờ thì cái đội hình thì đi hơi lẻ tẻ rồi, không còn vô khuôn như hồi nãy nữa. Xin phép mình chạy lên mình nói hồi các
của mình nè. Liệt sĩ Hai Xuân Thừa Nhường, năm sinh không có, đơn vị 96 F309. Có cái E39 là E nào? Chắc anh em nào ghi lộn. Số 39 mình là đúng rồi mà E kìa. Ghi lộn rồi, bên đó ghi lộn rồi. Dạ đúng rồi. Mình có 4 E thôi. Mình có một là 812 nè, 96, 250 và 31. 36 là pháo binh là sau này trung đoàn 487 á. Liệt sĩ Hà Quốc Đoàn, sinh năm 1962, đơn vị E250 F309 mặt trận 49. Liệt sĩ Nguyễn Nhân Phong, sinh năm 1963, đơn vị C10V3 E250 F39 mặt trận 49. Liệt sĩ Nguyễn Bá Đề, sinh năm 1962, đơn vị C3V45 đoàn 7704 mặt trận 49. Rồi thôi mình báo cáo mình xin phép mình sẽ tặng chia tay các đồng đội mình ở đây nha. Giờ mình phải về cùng với ban chỉ huy sư đoàn. Hẹn với các bạn thì chừng nào mình khỏe thì mình sẽ trở về thăm các bạn. Hàng năm mà nếu mà có điều kiện đi với ban chỉ huy sư đoàn thì mình sẽ đi về thăm nha. Giờ mình phải theo đoàn về rồi nha các bạn nha. Rồi mình chào tất cả các đồng đội mình đây nha. Các đồng đội cứ yên nghỉ nằm đây nha. Rồi mình sẽ review một cái toàn cảnh nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Rồi 15 giờ 45 phút, đoàn của chúng binh sư đoàn 39 mặt trận 49 kết hợp với trị và viếng nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Chúng tôi tạm chia tay các anh hùng liệt sĩ nơi đây nha. Hẹn sau chúng tôi có điều kiện thì chúng tôi đến thăm anh hàng năm nha. Rồi tạm rời khỏi nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Chúng tôi lên đường mời các bạn đơn vị. Thăm viên nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đoàn chúng tôi trở về đơn vị nha. Rồi xong ạ.